Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 113, sau khi Diệp Phàm phá tan Tiên Thiên Đạo Đồ, một đám người đi tới đã ngay lập tức bị anh ấy tẩn cho một trận ra trò. Đứng giữa vòng vây của đám thiên tài trẻ tuổi, Diệp Phàm hô lớn nói: "Còn ai muốn chiến nữa không?" Lời anh ấy vừa dứt thì rốt cuộc cũng có người lao lên. Từ trên không trung, một cỗ pháp khí phóng xuống khiến nơi đây rung động. Từ từ, thân ảnh của Hạ Cửu U cũng liền hiện ra. Sau đó, thanh âm cô ta vang lên quát: "Người rốt cuộc cũng đạt tới thánh thể sơ thành, vậy thì cả đời cung cấp thánh huyết, làm người hầu cho ta đi." Lời cô ta vừa dứt thì từ trên trời cao, dị tượng cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, phù văn Cửu U tiên khúc sáng chói như một tấm khiên khổng lồ ùn kéo đến. Đối diện với nó, Diệp Phàm thân hình phóng lên đứng giữa không trung, ngay lập tức, hư ảnh Tiên Vương Lâm Cửu Thiên khổng lồ từ từ hiện ra. Nháy mắt sau, cả hai đã liền lao vào nhau mà giao chiến. Lại một lần nữa, cuộc chiến khốc liệt diễn ra. Lấy cả hai làm trung tâm, hai hư ảnh khổng lồ va chạm. Đồng thời, đúng vào lúc đó, ở giữa không trung, hai người cũng quyền đối quyền, tốc độ của cả hai là vô cùng kinh khủng, từng đòn va chạm mạnh mẽ bạo phát. Sau màn giao chiến đã mắt này, từ trên người Hạ Cửu U lại một lần nữa phù văn biến đổi, lập tức 9 bức phù đồ liền phóng ra. Chỉ nháy mắt sau, nó đã liền bao phủ Diệp Phàm ở bên trong. Tuy nhiên, dị tượng đến đâu, Diệp Phàm chơi đến đó. Chậm rãi mở hai mắt, dưới chân Diệp Phàm, hỗn độn chủng thanh liên cũng liền xuất ra, hóa thành đại đạo cùng đối thủ giao chiến. Cứ như vậy, cuộc chiến kinh người giữa hai nhân vật thiên tài diễn ra. Lần lượt, Diệp Phàm thi triển ra Âm Dương Sinh Tử Đồ, kết hợp cùng với Tiên Vương Lâm Cửu Thiên tạo ra một luồng sức mạnh vô biên đối chiến cùng Hạ Cửu U, tạo nên một cuộc thư hùng kinh điển. Tuy nhiên, Hạ Cửu U cũng rất mạnh, trên tay cô ta từ lúc nào đã xuất hiện một cây sáo, khi tiên khúc vang lên, một con hạc khổng lồ bay tới. Nhảy lên lưng tiên hạc, Hạ Cửu U bắt đầu thổi lên từng tiếng sáo, rồi cùng Diệp Phàm giao tranh quyết liệt, khó phân cao thấp. Một hồi lâu sau, cuộc chiến ngày càng gay cấn khi Hạ Cửu U cũng xuất ra một hư ảnh khổng lồ, đứng đối diện với hư ảnh Tiên Vương Lâm của Cửu Thiên. Chỉ trong tích tắc, cả hai hư ảnh cùng bản thể của Diệp Phàm và Hạ Cửu U đã lao vào nhau mà giao chiến, trong tay hai người kiếm khí xuất ra. Chớp mắt thôi, chỉ thấy hai người đã va vào nhau hàng trăm lần, mỗi lần hai người đánh tới, không gian như rung động, kinh khí ầm ầm khuếch tán. Tuy nhiên, Diệp Phàm chẳng những xuất ra một mà lần này, hư ảnh một con chân long cũng hiện ra. Đồng thời, kiếm trên tay anh ấy cũng lao về phía Hạ Cửu U mà chiến. Cứ thế, cảnh tượng Diệp Phàm cùng Hạ Cửu U va chạm tạo nên một cuộc chiến khốc liệt diễn ra, khiến ai xem cuộc chiến này cũng phải kinh ngạc. Chớp mắt, Diệp Phàm đã thể hiện ra khí thế, quân lâm thiên hạ, từng đường kiếm đánh ra như muốn chém đứt hư không, xẻ đất xẻ trời. Tuy nhiên, Hạ Cửu U cũng chẳng vừa, cùng lúc cô ta càng thể hiện ra sức mạnh mẽ của mình, từng đòn công kích kinh người cũng phóng ra. Chớp mắt thôi, màn chiến đấu kinh người đó cũng đã diễn ra được hơn phân nửa. Đến đây cũng là lúc cuộc chiến đến hồi gay cấn nhất. Ở mi tâm Hạ Cửu U, một con mắt được gọi là thần chi nhãn cũng liền sáng lên, khí tức trên người cô ta càng lúc càng mạnh. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng lập tức hợp nhất dị tượng của mình lại với nhau. Nhất thời, cả người bộc phát ra hào quang vạn trượng, chiến giáp bất diệt kim thân màu hoàng kim hiện ra mạnh mẽ. Ngay lập tức, mang theo thân thể mạnh mẽ, Diệp Phàm cũng liền lao lên. Tuy nhiên, Hạ Cửu U cũng chẳng vừa thi triển thần nhãn, cô ta liền kết hợp nó cùng cây sáo của mình, thổi lên khúc nhạc được gọi là Độ Kiếp Tiên Khúc. Khi tiếng sáo cất lên, đại đạo liền hóa thành công kích ngăn Diệp Phàm đánh tới. Sau khắc đó, khắp thiên địa đều hiện lên tiên âm. Lập tức, Diệp Phàm bị đánh bay ra ngoài 600 trượng, cả bầu trời nhanh chóng ép tới, sức mạnh vô thượng lớn lao mênh mông dâng trào. Đến đây cũng là lúc kết thúc, từ người Hạ Cửu U, một luồng ánh sáng phóng thẳng trời cao, nháy mắt nó đã liền hóa thành Tiên Thiên Đạo Đồ, bao phủ khắp đất trời. Khi đạo đồ vừa xuất ra, nó cũng lập tức khiến Diệp Phàm bị giam giữ bên trong đó. Thế nhưng, bây giờ cũng là lúc Diệp Phàm thi triển thực lực mạnh nhất, hai mắt lóe sáng, thân hình Diệp Phàm phóng thẳng lên trời cao, một tay đỡ lại đạo đồ đang ầm ầm ép xuống, cuối cùng là một quyền phá tan đạo đồ. Ngay lập tức, Hạ Cửu U bị phản vệ, trên miệng thổ huyết lùi lại, chớp mắt chỉ thấy Diệp Phàm đã tiến sát người cô ta. Tuy nhiên, đúng vào khoảnh khắc anh ấy định ra tay thì từng tiếng kinh hô đã vang lên quát: "Tiểu hữu, xin hãy hạ thủ lưu tình." Đồng thời xung quanh, từng người mạnh mẽ cũng truyền âm ngăn Diệp Phàm hạ thủ, và tất nhiên Diệp Phàm cũng không có làm vậy. Khi tới sát người Hạ Cửu U, anh ấy chỉ tiện tay đá vào phao câu của Hạ Cửu U một cái, khiến nữ nhân giả nam này giận tím người. Cuối cùng, cô ta giận dỗi quát: "Họ Diệp, ta không để yên cho ngươi đâu." Nói rồi, cô ta đuổi theo Diệp Phàm thì vô tình để rơi cái châm trên đầu, lộ ra dung nhan một thiếu nữ xinh đẹp tuyệt trần. Nhìn cô gái đó, đám người Hắc Hoàng và Đồ Phi vô liêm sỉ không khỏi rú lên. Và liệu rằng tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.